trồng canh trong rừng rộng được cái được. Về hay là bắt con về cho nó chơi với con ấy nhỉ, chơi với con làm ngang cây đấy nhỉ, con làm ngang cây tận dưới kia mà. Con này được cái được cơ. Cắt mẹ đi. Được. Cứ về thả béo mà. Béo luôn.